Hi guys, hôm nay bạn đã Ask Myself chưa? Ask Myself là kênh podcast giúp bạn đặt ra những câu hỏi về tâm lý học, kỹ năng và các quan điểm sống, từ đó khơi gợi và mở ra những góc nhìn mới về những câu chuyện đó. Cuộc sống ai cũng sẽ gặp những khó khăn thử thách. Nếu nhìn những khó khăn thử thách này ở một góc nhìn khác, một thông điệp từ vũ trụ chẳng hạn, thì điều đó có nghĩa là gì? Chúng ta cùng tìm hiểu qua podcast ngày hôm nay nhé! Thông điệp 1 mà những khó khăn thử thách muốn đem lại cho chúng ta đó là một bài kiểm tra về ý chí, nghị lực. Đầu tiên là chúng ta sẽ được rèn luyện ý chí và bản lĩnh. Những khó khăn thử thách là rào cản trên con đường chinh phục mục tiêu của chúng ta. Nếu chúng ta vượt qua được, chúng ta sẽ biết được ý chí đang ở mức độ nào, có dễ dàng bỏ cuộc hay không, bỏ cuộc trong hoàn cảnh nào. Chúng ta có dám kiên trì theo đuổi mục tiêu và bám trụ đương đầu với khó khăn hay không? Chúng ta đã và sẽ nỗ lực như thế nào để vượt qua khó khăn đang hiện hữu, từ đó bước tiếp trên con đường chinh phục mục tiêu. Khi chúng ta cố gắng vượt qua những cái khó, những thứ cản trở mình trong cuộc sống, trong công việc, chúng ta sẽ tạo ra thêm cho mình ý chí, sức mạnh, tinh thần lớn hơn cho những lần sóng gió tiếp theo, giống như một lần được tiêm vaccine đương đầu với khó khăn vậy. Chỉ có ở trong cảnh khổ, ta mới có cơ hội chui rèn thôi đó nha. Thông điệp tiếp theo mà khó khăn mang lại cho chúng ta đó là một cơ hội cho ta rèn luyện kỹ năng sống. Trong đời sống, chúng ta gặp phải khó khăn trở ngại, nhiều khi là do chúng ta đang thiếu một năng lực giải quyết vấn đề nào đó. Có thể là kỹ năng giao tiếp, kỹ năng giải quyết vấn đề, kỹ năng ra quyết định vân vân. Khi rơi vào thế bí, chúng ta biết mình còn thiếu sót ở đâu, mình chưa biết những điều gì, từ đó chúng ta sẽ cần bổ sung kiến thức, kỹ năng để xử lý những việc như vậy. Một lần nữa, khả năng tự học của chúng ta được kích hoạt và khả năng thích nghi với cuộc sống được nâng lên thêm một nấc nữa. Những lúc như vậy, chúng ta phải học hỏi thêm và thực hành ngay những kỹ năng đó để nghĩ ra những phương án khác, thay thế phương án cũ đang bị trục trặc. Chúng ta phải xoay sở, tính toán lại thời gian, sắp xếp hết tất cả công việc khi chẳng may xảy ra chuyện. Những lần quyết tâm vượt qua này, chúng ta sẽ trở nên cứng cáp hơn để chống chọi qua những giông bão của cuộc đời. Vì chúng ta đã có kinh nghiệm và kỹ năng từ khó khăn lần trước, nên sang những thử thách khác, chúng ta sẽ biết cách áp dụng và để sự việc sau này bớt chông gai hơn một chút xíu. Và bài học cuối cùng, quan trọng hơn, đó chính là một bài kiểm tra khác. Lần này là kiểm tra về tâm lý, đạo đức. Nhìn ở một góc độ khác, khó khăn thử thách sẽ giúp bạn nhìn nhận lại bản thân để học hỏi về đạo lý ở đời. Ví dụ, chúng ta nghe nói nhiều về việc thông cảm với người khác. Nhưng thật sự, chỉ khi đã từng trải qua khó khăn thử thách, thấy rõ nỗi buồn đau khi mình đã từng vượt qua giai đoạn buồn khổ ấy, chúng ta mới thật sự thấm thía và cảm thông cho hoàn cảnh người khác được. Hoặc khi chúng ta đau buồn vì điểm kém hay một việc không thành công, chúng ta mới học được bài học cần phải khiêm tốn hơn, bớt ganh ghét đố kỵ hơn thua, để dành thời gian học từ mọi người, học từ mọi thứ xung quanh. Người ta nói trưởng thành từ những nỗi đau, có lẽ chính là từ những lúc chiêm nghiệm ra được những bài học đạo lý như vậy. Thêm nữa, những điều không mong muốn xảy ra, như một phép đo và bài học về tâm lý, để xem chúng ta có đủ một tâm lý vững vàng qua cơn nguy khốn không? Liệu chúng ta sẽ phản ứng như thế nào khi gặp một chuyện không như ý? Lúc đó chúng ta buồn, giận, thất vọng, tuyệt vọng hay không? Trong lúc buồn bã như vậy, chúng ta có làm điều gì tiêu cực hay không? Hay lúc đó chúng ta sẽ bình thản đón nhận hết mọi sự việc và tập trung vào xử lý các vấn đề đang làm ta khủng hoảng? Chúng ta cứ bình tĩnh cảm nhận những cảm xúc đang có trong con người mình, xem thực sự chúng ta đang trải qua những gì, đừng né tránh nó nhá. Xem ra có khá thứ hay ho mà cuộc sống mang tới cho bạn thông qua 2 chữ khó khăn ha. Vì nó quá là hay ho đi, nên chúng ta cũng không cần thiết phải né tránh nó quá nhiều đâu. Câu hỏi cuối podcast ngày hôm nay đó là: khi bạn gặp khó khăn, điều đầu tiên bạn nghĩ đến là gì? Có phải 3 điều như chúng tớ đã nêu hay không? Các bạn có suy nghĩ như thế nào? Cứ chia sẻ cho chúng tớ biết bằng cách bình luận ở phía dưới phần bình luận, hoặc gửi thư về home mail askmyself.official@gmail.com.
Chúng tớ sẽ tiếp tục quay trở lại chủ đề khó khăn thử thách này vào tuần sau với câu hỏi how. How gì thì các bạn nhớ đón nghe nhé. Vì thế đừng quên like, share và subscribe giúp chúng tớ nha. Chúng ta cũng sẽ có những chiếc hẹn vào tối thứ Tư và thứ Bảy lúc 8 giờ tối. Hẹn gặp lại các bạn trong các podcast tiếp theo. See you!